chào các thính giả yêu nhạc của Đài Tiếng Nói Việt Nam. Chương trình Idol Talk Show đã quay trở lại với khung giờ phát sóng quen thuộc rồi đây. Hôm nay thì chúng ta sẽ cùng trò chuyện về một hiện tượng âm nhạc toàn cầu đến từ Kazakhstan là nghệ sĩ Dimash Kudaibergen nhé. Dimash đã chinh phục hàng triệu trái tim, trong đó có cộng đồng người hâm mộ Dears vô cùng nhiệt huyết tại Việt Nam. Sắp tới đây, Dimash sẽ biểu diễn cùng huyền thoại opera Placido Domingo và nữ nghệ sĩ soprano nổi tiếng Christine cùng dàn nhạc giao hưởng mặt trời tại nhà hát Hồ Gươm trong chương trình hòa nhạc đặc biệt mang tên A Night with the Stars. Để tìm hiểu thêm về sức hút đặc biệt của Dimash và hành trình đầy cảm xúc của người hâm mộ Việt Nam, chúng ta hãy cùng chào đón hai vị khách mời hôm nay nhé. Xin chào mọi người, mình tên là Hằng và hiện giờ mình đang sinh sống và làm việc tại khu vực Hà Nội. Rất vui được gặp mọi người. Xin chào mọi người, mình là Vượng. Hiện tại thì mình đang làm việc và sinh sống tại thành phố Hưng Yên, Eco Park. Rất là vui khi mà được đón hai bạn tới phòng thu của VOV3 ngày hôm nay. Không biết là hiện tại thì hai bạn đang có những cảm xúc như thế nào nhỉ? Bọn mình khá là hồi hộp và thấy cũng thú vị và hy vọng là sẽ có nhiều chia sẻ rất đặc biệt và có ý nghĩa cùng với cả Phương Anh ngày hôm nay. Không biết là trước đây thì các bạn đã có những trải nghiệm tương tự như thế này chưa? Thực sự đối với mình thì đây là lần đầu tiên mình được đến một cái không gian mà nó mang một cái bầu không khí nó hồi hộp như thế này. Quý vị và các bạn thân mến, bật mí với các bạn một chút, đó là một trong hai khách mời của chúng ta ngày hôm nay thì là một nghệ sĩ tương lai và bạn đã có rất là nhiều kinh nghiệm với âm nhạc, thế nên là Phương Anh tin rằng chúng ta sẽ có những chia sẻ rất là thú vị trong chương trình đấy. Hai bạn thân mến, được biết là hai bạn đang là admin quản lý trang fanpage ủng hộ cho Dimash tại Việt Nam và trang fanpage thì được thành lập vào năm 2017, không lâu sau khi mà Dimash đã gây bão tại chương trình truyền hình thực tế về âm nhạc mang tên là Singer 2017. Đây là một sự tình cờ hay là các bạn đã có những cái sự tìm hiểu trước đó về Dimash để cùng thành lập nên trang fanpage này nhỉ? Mình nghĩ là đây sẽ không hẳn là một sự tình cờ, vì lúc đó Dimash là một hiện tượng, cho nên là người hâm mộ trên thế giới của anh bắt đầu xuất hiện rất là nhiều. Và trong cái xu hướng đó thì bên mình cũng muốn là một fanpage để là một nơi chia sẻ, tìm kiếm cộng đồng người yêu thích Dimash ở Việt Nam. Nhưng mà sau đó thì chúng mình cũng khá là bất ngờ, tại vì chúng mình lại được một lượng tương tác rất là lớn. Và theo thời gian thì không chỉ là fan Việt Nam mà chúng mình cũng nhận được sự ủng hộ, sự quan tâm và sự tương tác giao lưu với cả fan quốc tế rất là nhiều nữa. Cho nên là chúng mình thấy là mình không quá là đơn độc trong hành trình này. Và cho đến hiện tại thì fanpage chúng mình cũng hoạt động mục đích là quảng bá hình ảnh của Dimash của Kazakhstan và cũng như là có cơ hội để quảng bá quan hệ giao lưu giữa hai nước Việt Nam và Kazakhstan. Thực sự thì Dimash ở Việt Nam thì mới đầu là mọi người thường là khi mà mình nói đến Dimash thì mọi người sẽ không biết đấy là ai. Nhưng mà khi mà mình cho các bạn ấy xem qua những cái video hay là những cái màn trình diễn của Dimash trên YouTube ấy, thì các bạn của mình thì bảo là ra là cái anh này hát cái bài đấy à. Đó, thì tức là mọi người sẽ được tiếp xúc cái thông tin qua việc nghe trước khi là qua việc nhìn. Mình nghĩ là như thế cũng rất là hay, bởi vì mọi người sẽ có một cái cảm xúc trọn vẹn hơn khi mà lắng nghe những cái giai điệu của Dimash, những lời ca mà anh ấy cất lên, chứ không phải là bằng cái hình ảnh, mặc dù Dimash là một người rất là đẹp trai. Rất là tiếc là bởi vì chương trình của chúng ta là chương trình phát thanh, thế nên là hiện tại Phương Anh và các khách mời không thể cho thính giả thấy được hình ảnh của Dimash. Nhưng mà sau khi nghe chương trình này hoặc là ngay tại bây giờ, quý vị cũng có thể mở Google lên và tra về nghệ sĩ Dimash Kudaibergen và tìm hiểu về hình ảnh của anh ấy, đúng không ạ? Câu trả lời vừa rồi của Vượng thì Phương Anh nghĩ là cũng sẽ khiến các thính giả rất là tò mò về những ca khúc mà sắp tới đây chúng ta sẽ chia sẻ cùng với các thính giả của chương trình. Vậy nên là các bạn hãy cố gắng kiên nhẫn một chút để cùng thưởng thức âm nhạc của Dimash vào một ít phút nữa nhé. Ban nãy thì mình thấy Hằng có chia sẻ là các bạn đã hoạt động được một khoảng thời gian khá là dài rồi và đón nhận được sự ủng hộ không chỉ từ các fan Việt Nam mà còn là cộng đồng fan hâm mộ quốc tế nữa. Vậy thì trong suốt 8 năm vận hành fanpage như vậy thì có những cái sự kiện hoặc là hoạt động nào mà khiến cho các bạn cảm thấy tự hào và đáng nhớ nhất? Chúng mình có một số trải nghiệm khá là thú vị. Đầu tiên thì bọn mình đã có cơ hội tham dự concert Strangers với quy mô khổng lồ của Dimash tại Almaty, Kazakhstan năm 2022. Thì lúc đó một cảm xúc không thể nào quên được, tại vì ngoài việc tham dự concert của Dimash cùng với việc thưởng thức rất là nhiều bài hát mới một cách trực tiếp, và trong bản thân trong cái lúc đó thì giọng hát của anh đã mang đến rất là nhiều cảm xúc cho bọn mình. Và ngoài ra nữa thì trước và trong và sau thì bọn mình đã gặp rất là nhiều
rồi Dear fan quốc tế, những người mà thường có thể là bọn mình chỉ giao lưu qua mạng xã hội, chỉ có thể kết nối qua Facebook hay Instagram, và cuối cùng thì bọn mình đã có thể gặp được nhau, chia sẻ với nhau, nói chuyện với nhau. Lúc đó thì bọn mình gần như là ngôn ngữ hay là văn hóa nó không khoảng cách xa lạ nữa, bọn mình đều chung một cảm xúc. Sau concert nữa thì bọn mình có thời gian để trải nghiệm vùng đất Kazakhstan vĩ đại như mọi người có hay thấy trên các mạng xã hội hoặc là trên TV đó. Và sau concert Almaty 2022 thì tiếp đó fanpage lại tổ chức thêm một chuyến concert tại Malaysia năm 2023 nữa. Và mỗi một buổi concert của Dimash đều mang đến một cảm xúc mới mẻ cho tất cả các fan hâm mộ. Theo mình nghĩ thì bọn mình đi không chỉ là đi concert, không chỉ là thưởng thức nhạc, mà còn nhiều kỷ niệm, còn nhiều chuyến giao lưu theo đó nữa. Thì đó là những cái kỷ niệm mà bọn mình thấy rất đáng nhớ. Và ngoài ra thì ở concert Almaty bọn mình còn có may mắn là tham gia vào fan meeting của anh, và bọn mình cũng có chia sẻ một chút bằng tiếng Kazakhstan, và 2 tiếng Việt Nam đã được vang lên ở trong concert fan meeting ở Kazakhstan của Dimash. Khi mà các bạn được gặp trực tiếp và được giao lưu trực tiếp với Dimash thì các bạn cảm thấy là có những cái khía cạnh mới mẻ nào về anh ấy, hoặc là có những cái sự khác biệt nhất định nào giữa một hình ảnh Dimash nghệ sĩ mà các bạn chỉ thường được xem trực tuyến so với việc là được gặp trực tiếp và được trò chuyện trực tiếp với anh ấy không? Bọn mình có thể khẳng định là đầu tiên là Dimash đẹp trai hơn rất nhiều so với trên ảnh. Tiếp theo nữa thì khi mà tiếp xúc gần thì anh bộc lộ con người cũng khá là chân thật nhiều hơn, bởi vì trên sân khấu thì chủ yếu thời gian sẽ dành để trình diễn nghệ thuật. Thì anh là một người rất là ấm áp và hay chia sẻ nhiều những cảm xúc thật. Anh chia sẻ không chỉ về âm nhạc, nghệ thuật mà là những nguồn cảm hứng về cho nghệ thuật của anh nữa. Và bọn mình cũng khá là vui khi lúc đó đã có thể giao lưu trực tiếp với Dimash bằng tiếng Kazakhstan, và điều này cũng khiến Dimash cảm thấy rất là thích thú. Vậy là các bạn đã có học tiếng Kazakhstan trước đó, hay là các bạn đã chuẩn bị một chút vốn từ vựng để giao lưu với Dimash? Trong cộng đồng fan bọn mình thì chúng mình cũng đã cố gắng học tiếng Kazakhstan. Vậy thì cái việc theo đuổi và theo dõi một thần tượng đến từ một quốc gia như là Kazakhstan cũng là một cái động lực để khiến cho các bạn tiếp xúc với nhiều nền văn hóa cũng như là một kiểu ngôn ngữ mới, đúng không ạ? Nói đến đây thì Phương Anh tin rằng là các thính giả đang nghe đài rất là nóng lòng để được nghe một tác phẩm, một ca khúc đầu tiên của Dimash trong chương trình ngày hôm nay. Vậy thì chúng ta sẽ đến với âm nhạc ngay sau đây nhé. Je vis, pourquoi je meurs, pourquoi je ris, pourquoi je pleure. Voici le SOS d'un rien en détresse.
Quý vị và các bạn thân mến, chúng ta vừa đến với ca khúc SOS do nghệ sĩ Dimash Kudaibergen thể hiện. Vào năm 2017 thì ca khúc này đã gây bão tại chương trình Singer khi mà Dimash thể hiện ca khúc này trong khuôn khổ chương trình. Đây là một bản pop mạnh mẽ bằng tiếng Pháp do Michael Bergen sáng tác, và là một người đang học thanh nhạc thì Phương Anh nghĩ là Vượng hẳn cũng có những kỳ vọng và tiêu chuẩn nhất định khi thần tượng một nghệ sĩ. Bạn có nhớ bài hát hay là khoảnh khắc cụ thể nào đã khiến mình đổ gục hoàn toàn trước Dimash không? Đối với mình thì màn trình diễn SOS của Dimash tại The Singer 2017, đặc biệt là Dimash không chỉ thể hiện những cái kỹ thuật thanh nhạc một cách rất là xuất sắc mà còn truyền tải một cái cảm xúc sâu sắc đến khán giả. Dimash thể hiện khả năng chuyển đổi linh hoạt giữa các cái quãng giọng của mình, ví dụ từ rất trầm là từ nốt C2 đến nốt Mi6. Ở đây nếu mà các bạn đã từng được học qua đàn piano thì mọi người sẽ hiểu là cái quãng giọng như thế nó hầu như nó bao trọn nguyên cả cái đàn piano của chúng ta rồi. Và mình không chỉ choáng ngợp bởi cái giọng hát phi thường đó mà còn xúc động vì cảm giác như là Dimash đang kể lại một câu chuyện bằng âm nhạc và cảm xúc. Thật sự là khi mà nghe nhạc của Dimash thì mình không có xem những cái lời dịch đầu tiên đâu, mình sẽ nghe hoàn toàn là mình chỉ nghe và cảm nhận âm nhạc của anh ấy thôi. Phương Anh được biết là Dimash thì sinh ra trong một gia đình nghệ thuật với bố mẹ đều là những nghệ sĩ tên tuổi của Kazakhstan, và cả ông bà của anh thì cũng rất là yêu âm nhạc. Theo các bạn thì cái việc được sống và lớn lên trong một môi trường giàu tính nghệ thuật như vậy thì đã trao tặng cho Dimash những điều gì ngoài cái giọng hát trời phố và một môi trường rất là lý tưởng để phát triển nghệ thuật? Thời thơ ấu thì Dimash chủ yếu là sống với ông bà nội theo phong tục của Kazakhstan, thì điều đó đã nuôi dưỡng một hệ tư tưởng rất là tuyệt vời dành cho Dimash. Đầu tiên là ông nội Dimash đã dạy anh đàn dombra, là một nhạc cụ truyền thống của dân tộc từ năm anh mới lên 5 tuổi. Và cũng ở độ tuổi đấy thì Dimash đã tiếp xúc với đàn piano, với các lớp thanh nhạc. Và ngoài ra thì bà nội Dimash cũng là một giáo viên và cũng rất tận tâm với anh. Dù bà bị đau chân nhưng mà bà cũng đưa đón cháu đi học ở lớp thanh nhạc hàng ngày. Và chính những nền tảng cơ bản đó cùng với sự ủng hộ của gia đình thì đã nuôi dưỡng, bồi đắp và xây dựng nên một con người nghệ thuật, một cá tính âm nhạc trong Dimash. Ngoài ra thì những hệ tư tưởng của văn hóa truyền thống, phong tục của Kazakhstan, các triết lý hoặc là nhân văn thì ông bà nội hay là bố mẹ cũng đã giúp Dimash tiếp xúc từ rất sớm, và đó cũng là những yếu tố rất là quan trọng, những cái chất liệu nghệ thuật quan trọng của Dimash để giúp anh có thể hình thành nên cái cá tính âm nhạc như này. Qua chia sẻ của Hằng thì mình nhận thấy là cái văn hóa gắn kết chặt chẽ với gia đình của Kazakhstan cũng khá là giống với văn hóa của Việt Nam, đúng không ạ? Nhiều nghệ sĩ tên tuổi của Việt Nam thì cũng đã thừa hưởng những cái tố chất nhất định từ gia đình, hoặc là cũng được lớn lên trong những môi trường mang tính nghệ thuật. Mình được biết là Dimash cũng rất là gần gũi với fan qua cái việc là anh thường xuyên livestream này, trả lời bình luận, hay thậm chí là còn làm thơ và chia sẻ những cái khoảnh khắc đời thường cùng với fan nữa. Vậy thì với tư cách là admin của fanpage, là những người liên tục cập nhật theo dõi về hành trình phát triển của Dimash, thì các bạn có bao giờ nảy ra những cái ý tưởng thú vị về các tuyến bài hay là nội dung từ chính những cái sự tương tác và chia sẻ ấy của Dimash không? Dĩ nhiên là có rồi, nhưng mà theo mình thì yếu tố quan trọng nhất vẫn là chính từ người nghệ sĩ, chính từ các hoạt động của Dimash hay là các sản phẩm âm nhạc, các sản phẩm nghệ thuật thì sẽ giúp cho bọn mình sẽ có thêm nguồn cảm hứng để lên bài, để chia sẻ thêm suy nghĩ. Ngoài những cái hoạt động chính liên quan nghệ thuật thì Dimash cũng là một người rất là gần gũi với fan, và đặc biệt là ở sân bay. Dimash rất hay là giao lưu ở sân bay, đặc biệt là với các fan nhí, các fan nhỏ tuổi. Chính thế cũng có thể tạo cho bọn mình thêm động lực. Ngoài ra thì mình nhớ là trong đợt dịch, trong thời còn Covid-19 thì có một lần là Dimash có livestream, và lúc đấy thì mình chỉ có vu vơ thôi, mình nhắn một câu là Dimash marry me, nhưng mà lúc đấy thì rất là tình cờ Dimash lại nhìn thấy dòng đấy và Dimash bảo oh later. Và chính cái câu đấy thì nói là content không chỉ là dành cho bọn mình mà còn là dành cho fan quốc tế nữa. Mình thấy là các cái nội dung được triển khai trên fanpage của các bạn thì trải rất là dài, từ những nội dung giải trí này, hoặc là phân tích âm nhạc, thậm chí là dịch thuật nữa. Vậy thì không biết là các bạn chia những cái công việc này như thế nào, hay là các bạn sắp xếp thời gian như thế nào để có thể triển khai được rất là nhiều các tuyến bài cùng một lúc như vậy?
Bọn mình sẽ có các admin của bên mình thì chủ yếu là bọn mình có phụ trách một số ngôn ngữ nhất định. Bọn rất là may mắn là bọn mình có admin dịch tiếng Trung, tiếng Anh, tiếng Kazakhstan và có admin chuyên về thanh nhạc nữa. Cho nên là cũng đã hỗ trợ rất là nhiều. Ngoài ra thì việc lên bài của bọn mình thì có sắp xếp một số thời gian, có thể là sẽ bị chậm hơn thông tin có một chút, nhưng mà bọn mình sẽ phân phối phù hợp với cả công việc cá nhân. Ngoài ra thì có một số thời gian gấp gáp thì bọn mình cũng có thể gọi là tranh thủ một chút thời gian để có thể lên bài được, chủ yếu là để cập nhật thông tin và giúp hình ảnh của Dimash trở nên phổ biến hơn. Ngoài những cái hoạt động cá nhân, những cái hoạt động độc lập của Dimash thì Phương Anh được biết là Dimash cũng rất là nhiều lần đã góp mặt vào trong những dự án của các nghệ sĩ khác, đặc biệt là với những cái màn hợp tác nổi tiếng như là với huyền thoại điện ảnh Thành Long hay là trong các ca khúc nhạc phim Happy trong bộ phim Vanguard gần đây. Gần đây nhất thì là ca khúc This Love cho The Legend. Các bạn hãy chia sẻ thêm về những tình bạn đặc biệt này trong showbiz quốc tế của Dimash nhé. Ngoài các hoạt động cá nhân thì Dimash còn có nhiều các mối quan hệ với các nghệ sĩ khác. Góp phần trong sự nghiệp của Dimash đó là vào năm 2017 tại chương trình The Singer thì Dimash kết thân với nhiều những nghệ sĩ nổi tiếng, và trong đó có nghệ sĩ Theory Lin hay với tên tựa Việt là Lâm Chí Huyền, và nữ danh ca Hàn Hồng với phần thể hiện bài hát Daybreak. Tại Nga thì Dimash còn hợp tác với Igor Krutoy, và đây là một nhà soạn nhạc rất là gạo cội, và người này gọi Dimash là nguồn cảm hứng giúp ông trở lại sáng tác. Và các ca khúc như Olympico, Strangers hay là Ave Amiga, Love of Tyrus One là những kết quả của mối quan hệ này. Thú vị là chính Dimash là người đã tạo tài khoản Instagram cho bác Igor với tên là Igor Krutoy 65. Dimash cũng có tình bạn thân thiết với Lala Fabian, và gần đây cả hai cùng song ca lại ca khúc Adagio tại concert ở London. Trong rất là nhiều những cái tên rất là lớn mà Vượng vừa mới nhắc tới thì Phương Anh đặc biệt ấn tượng với một chi tiết là Dimash đã lập một tài khoản Instagram cho một nhà soạn nhạc nổi tiếng người Nga là Igor Krutoy. Love of Tyrus One là sự kết hợp giữa Dimash và nhà soạn nhạc nổi tiếng này. Vậy thì ngay sau đây Phương Anh xin mời quý vị thính giả cùng đến với ca khúc Love of Tyrus One, một ca khúc mang thể loại classical crossover với giai điệu rất bi tráng và hùng vĩ nhưng lại vô cùng lãng mạn. Chúng ta cùng đến với âm nhạc nhé. Посмотри мне в глаза, ты прости мне, я сожалею, я люблю тебя, жизнь моя, без тепла я тобой болею, удержать не смогли, мы устали, нам очень трудно, я совсем один, ты пойми, без любви ничего не нужно. Разлуки лебеди, подожди, не спеши, не говори, что чувства позади, нет назад пути, не могу жить в разлуке лебеди. Согрей любовь уставших лебедей. Мои дни без души, я скучаю.
жить в разлуке. Подожди, не спеши, разлуки боль сильней, любовь мою Quý vị và các bạn thân mến, vừa rồi là ca khúc đầy cảm xúc Love of Tired Swans qua phần trình bày của Dimash. Dưới góc nhìn của một người làm nghệ thuật thì Vượng có nhận thấy sự trưởng thành và sâu sắc hơn trong cách anh ấy thể hiện ca khúc này so với các màn trình diễn trước đó không? Love of Tired Swans là một bước ngoặt đáng chú ý trong sự nghiệp của Dimash. Đây không chỉ là một sự kết hợp với nhà soạn nhạc Igor Krutoy, mà mình thấy là bởi dấu hiệu rõ rệt về một Dimash có một tư duy trưởng thành hơn trong âm nhạc. Từ những ca khúc mà mang màu sắc trình diễn mạnh mẽ trước đó, thì lần này Dimash hướng đến những tác phẩm trữ tình, sâu lắng và đậm chất nội tâm hơn. Love of Tired Swans là một bản ballad nhẹ nhàng nhưng lại đầy ám ảnh, nơi mà Dimash thể hiện sự tiết chế trong kỹ thuật. Thay vào đó là anh ấy thể hiện cái chiều sâu cảm xúc và sự tinh tế trong cách xử lý từng câu chữ và từng hơi thở của mình. Sự hợp tác giữa Dimash và Igor thì còn cho thấy là Dimash đang định hình con đường âm nhạc mang đậm dấu ấn cá nhân, vừa mang tính toàn cầu, bởi vì là cũng nhờ những cái ca khúc mà hợp tác với bác Igor này thì nhiều người trên thế giới biết đến Dimash nhiều hơn. Đây không chỉ là một bước chuyển mình mà còn là bước đi chiến lược giúp cho Dimash khẳng định vị thế mình là một nghệ sĩ mang tầm quốc tế. Và một nghệ sĩ mang tầm quốc tế như Dimash rất là hay nữa là lại còn có thể thể hiện được rất là nhiều ca khúc với nhiều ngôn ngữ khác nhau, chẳng hạn như là Kazakhstan tất nhiên rồi đúng không ạ, còn có tiếng Nga, tiếng Anh, tiếng quân thoại, tiếng Ý, tiếng Pháp và cả tiếng Tây Ban Nha nữa. Và khi mà tìm hiểu về Dimash thì điều này đã khiến cho Phương Anh rất là ấn tượng, bởi vì là với một người bình thường, với một người mà không có quá là nhiều lịch trình dày đặc và bận rộn như nghệ sĩ thì cái việc học được nhiều ngôn ngữ đã là rất khó rồi. Các bạn nghĩ là cái điều này xuất phát từ sở thích nhất định của Dimash đối với ngôn ngữ hay là còn có một lý do đặc biệt nào khác? Đầu tiên thì hồi trước Dimash cũng đã từng chia sẻ là ngôn ngữ chung của toàn nhân loại chính là âm nhạc. Và đầu tiên anh dùng âm nhạc để kết nối, sau đó nữa thì chúng ta đều biết là ngôn ngữ là chìa khóa để có thể mở khóa bất cứ một nền văn hóa nào. Thì với những yếu tố này, Dimash cũng khi mà cái việc thể hiện bằng nhiều ngôn ngữ thì Dimash cho thấy sự tôn trọng của mình. Thứ nhất là dành cho nghệ thuật, dành cho âm nhạc. Tiếp theo nữa là dành cho chính bản thân ngôn ngữ con người ở những quốc gia đó với cuộc ngôn ngữ đó. Ngoài ra thì theo mình được biết thì đôi khi Dimash sẽ có một số sáng tác và sẽ sử dụng một số ngôn ngữ nhất định để phù hợp với các bản sáng tác của mình. Ví dụ là anh có các sáng tác bằng tiếng Anh, sáng tác bằng tiếng Kazakhstan và cũng có một bản sáng tác bằng tiếng Tây Ban Nha nữa. Và Dimash cũng đã từng chia sẻ trong phỏng vấn là còn anh thích ca khúc đó, anh muốn được thể hiện ca khúc đó thì ngôn ngữ không quan trọng, không phải là vấn đề, và anh luôn sẵn sàng học để có thể thể hiện được ngôn ngữ đó bằng bài hát đó bằng chính thứ ngôn ngữ của bản thân của nó. Bạn nãy Hằng có đề cập tới việc là ngoài ca hát, ngoài trình diễn thì Dimash còn có khả năng sáng tác nữa. Các bạn có nghĩ đây là cách để anh ấy gửi gắm bản thân mình nhiều hơn khi không chỉ là người thể hiện mà còn là người kể chuyện bằng chính giai điệu và ca từ của mình không? Ít ai biết là Dimash đã được đào tạo bài bản về sáng tác. Anh ấy tốt nghiệp thạc sĩ chuyên ngành tại Đại học Quốc gia Nghệ thuật Kazakhstan. Và hiện tại thì Dimash hình như là mình nhớ không lầm thì anh ấy đã được phong là nghệ sĩ nhân dân của Kazakhstan, một nghệ sĩ rất là trẻ. Nhờ đó thì anh có thể tham gia toàn diện vào quá trình sáng tác, từ giai điệu này, hòa âm đến thông điệp cảm xúc. Và ngay cả khi không viết toàn bộ bài hát, anh vẫn giữ vai trò chủ động trong cái việc dẫn dắt tinh thần tác phẩm. Ở Dimash thì mình thấy mỗi bài hát là một câu chuyện, không chỉ để nghe mà mình phải cảm nhận và suy ngẫm thì mới chạm tới được con người thật của Dimash. Vượng có nhắc tới một cụm từ là nghệ sĩ nhân dân. Phương Anh thấy là Dimash thường xuyên thể hiện những cái ca khúc mang tính dân tộc của Kazakhstan này và góp phần quảng bá nền văn hóa cũng như là cảnh đẹp quê hương mình. Dimash thì cũng được coi là biểu tượng ngoại giao mềm của Kazakhstan nữa. Dưới góc nhìn của các bạn thì các bạn thấy là điều đó có ý nghĩa như thế nào cho bản thân Dimash và cho cả đất nước Kazakhstan trên trường quốc tế nữa? Đầu tiên thì mình sẽ thấy là
chính Dimash là đòn bẩy mạnh mẽ để đưa hình ảnh Kazakhstan đã vươn tầm lên thế giới và đặc biệt trong lĩnh vực văn hóa nghệ thuật nữa. Bản thân Dimash cũng rất là hay quảng bá hình ảnh của đất nước mình. Ví dụ như là anh luôn chơi và tặng đàn ra, như mình cái này còn nói là nhạc cụ dân tộc truyền thống Kazakhstan tới bạn bè năm châu bốn bể, các nghệ sĩ hay là các đối tác mà anh đã từng gặp. Ngoài ra nữa thì anh cũng góp phần lan tỏa ngôn ngữ và tinh thần dân tộc Kazakhstan. Không chỉ bọn mình ở fan ở Việt Nam mà rất nhiều fan trên thế giới cũng đã học tiếng Kazakh bất chấp một số khó khăn, vì đây là một thứ ngôn ngữ không phổ biến nên cái việc tìm tài liệu rất là khó, tài liệu và giáo viên, nhưng mà bọn mình cũng đã rất cố gắng. Ngoài ra nữa thì các fan quốc tế cũng đã từng hát vang ca khúc Die Đi Down, một trong những ca khúc dân gian của Kazakhstan tại New York vào năm 2019. Và Dimash cũng từng chia sẻ đó là giấc mơ của anh. Âm nhạc truyền thống của Kazakhstan được vang lên ở một trong những môi trường đa sắc tộc của quốc tế nữa. Và mới năm ngoái thôi, Dimash còn được bổ nhiệm là đại sứ du lịch, và anh cũng có một ca khúc để được dành riêng quay clip cho Bộ Văn hóa Du lịch của Kazakhstan và thu hút rất nhiều khách du lịch. Thì những minh chứng đó để thể hiện là Dimash chính là một sức mạnh mềm trong ngoại giao của Kazakhstan, và Dimash cũng khá là ý thức về vấn đề này. Anh cũng luôn chủ động tham gia các hoạt động quảng bá. Ví dụ như sau concert quy mô lớn ở Almaty vào 2022 thì năm 2024 Dimash cũng tổ chức concert Strangers, cũng một quy mô khổng lồ nữa, tại thủ đô Astana, nằm trong khuôn khổ Thế vận hội của những người du mục lần thứ 5. Và chính điều đó cũng đã thúc đẩy thêm rất nhiều khách du lịch tới Kazakhstan và tìm hiểu thêm về văn hóa đất nước này. Vượng và Hằng thân mến, tới đây thì thời lượng của Idol Talk Show cũng đã dần đi tới những phút cuối cùng rồi. Không biết là các bạn còn điều gì muốn chia sẻ với cộng đồng người hâm mộ của Dimash tại Việt Nam, cũng như là những thính giả lần đầu tiên được biết tới Dimash qua chương trình ngày hôm nay không? Mình chỉ có một câu thôi, các bạn hãy nghe Dimash đi. Năn nỉ đó. Tất nhiên rồi, đúng không ạ? Và thực ra là trong chương trình hôm nay của chúng ta thì các thính giả cũng đã có cơ hội được nghe 2 ca khúc của Dimash rồi. Giống như là Vượng và Hằng chia sẻ ở phần đầu của chương trình thì Phương Anh hy vọng là tới hiện tại thì các bạn cũng đã kịp search hình ảnh của Dimash để ngoài cái việc ấn tượng với giọng hát của anh ấy thì chúng ta còn có thể ấn tượng với nhan sắc của anh ấy nữa. Phương Anh và những người làm chương trình thì xin gửi lời cảm ơn chân thành tới hai bạn vì đã dành thời gian tham gia và chia sẻ những câu chuyện và góc nhìn rất thú vị về Dimash Kudaibergen trên làn sóng của VOV3, và hy vọng là chương trình đã mang tới những phút giây thư giãn và hữu ích về nam ca sĩ với các thính giả nghe đài. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những số tiếp theo của Idol Talk Show.